Xin chào và cảm ơn anh em đã quan tâm về video tôi sắp giới thiệu đến đây. À, xin giới thiệu một sản phẩm mới của đại lý cửa hàng chúng tôi, đó là máy khoan pin. Máy khoan pin 14,4V, máy của hãng Etok Thái Lan. Ký hiệu máy là XH1002A, 1400 vòng một phút. Máy chạy rất là khỏe, rất là êm, phục vụ cho các anh em làm trong lĩnh vực cơ khí, nhôm kính và anh em thợ mộc, thợ nề đều làm được hết ạ. Ngoài máy ra, tôi xin giới thiệu thêm các phụ kiện đi kèm: sạc pin, các đầu tháo bu lông, đầu tháo vít, đầu khoan. Đây cũng đầu khoan này, đầu khoan các cái vị trí khó mình có thể để cong các vị trí khó như cửa sổ, các cái góc cạnh ở ngóc ngách ạ. Anh em nào quan tâm xin liên hệ với tôi theo số điện thoại 0397 384 255 để được giá ưu đãi và số lượng nhiều nhất.